Hi guys, chào các bạn. Today I'm gonna share another recipe that's really quick and easy to do. And this one is called the Vietnamese Rolls Crepe. And this is the rice flour that we're gonna use. Các bạn, hôm nay mình sẽ làm bánh cuốn ăn với chả lụa với lại giá trụng. So let me walk to the ingredients. What I have here is the rice flour that already kind of mixed. This mostly rice flour with about 15% of tapioca in there. It's already mixed. And then for the meat, I have ground pork, some fungus which I already dropped in like small pieces, and Vietnamese ham, some garlic and shallot. Over here for the veggie, I have bean sprout and some basil, some Thai basil. I'm gonna make a fish sauce to go with all of this crepe. I'm gonna have some lamb, a little garlic and Thai chili, and over here I have fish sauce and all the necessary like cocoa soda. Hôm nay mình sẽ làm bánh cuốn các bạn. Bánh cuốn thì mình sẽ có cái bịch làm bánh cuốn, bịch bột làm bánh cuốn. Ở trong đây nó có pha sẵn rồi các bạn. Cái này trong chỉ có là bột gạo với lại bột củ năng, tí bột củ năng khoảng 10 và 15% thôi. Còn bao nhiêu là bột gạo. Còn cái thịt ở bên trong đó các bạn, mình có thịt heo xay nè. Mình có đây là nấm mèo. Nấm mèo mình đã cắt miếng nhỏ bằm nó ra đó. Còn ở đây thì mình có tỏi băm, hành tím băm. Còn cái rau cải cho cái món này thì mình có giá nè, giá chút nữa mình trụng nè, rồi thêm lá quế. Còn mình sẽ làm miếng nước mắm ăn với lại bánh cuốn này thì mình có chanh đây, tỏi đây, ớt đây. Bên này thì mình có nước mắm nè, nước dừa để làm nước mắm. Còn nước này để mình pha bột. So let's get started. I'm gonna have to mix some flour. So I'm gonna cut this out. This is 12 ounce. I'm gonna put it in this bowl right here. And I'm gonna add about 4 cups of water. So I'm gonna add 4 cups of water here. Two cups. Bây giờ cái bịch bột 12 ounce này nè các bạn, mình sẽ bỏ vào 4 cup nước. Add a little bit of salt, just about a teaspoon. Bây giờ mình sẽ bỏ vô 1 muỗng cà phê muối nha các bạn, cho nó cái bột nó đậm đà. And then I'm gonna also add 2 tablespoons of cooking oil. Cái bột bánh cuốn này thì mình phải bỏ vô thêm 2 muỗng canh dầu ăn các bạn, để làm cho cái bánh nó bóng, nó mượt, nó đẹp đó các bạn. And then you're gonna mix it up, make sure it's all combined smoothly. Bây giờ mình sẽ quậy lên cho nó đều, cho nó cái bột nó tan hết, hòa chung với nước. Rest this flour for 30 minutes. Bây giờ mình sẽ để bột nghỉ khoảng chừng 30 phút đó các bạn, để cho cái bột nó nở ra, nó mới đổ, nó mới ngon. And then here I'm gonna marinate the ground pork in
sẽ ướp thịt đó các bạn. Cái thịt này thì mình bỏ khoảng chừng 1 muỗng rưỡi cà phê muối nha. Rồi xong thì mình sẽ bỏ thêm tí đường. So in here I have about half a pound of ground pork. So here I'm gonna add like a 2.5 teaspoon of sugar. Ở đây mình có khoảng chừng 200g thịt đó các bạn. Thì nãy giờ mình bỏ 1 muỗng rưỡi cà phê muối, 2 muỗng rưỡi cà phê đường. So now I'm gonna add some cracked pepper. Bây giờ mình bỏ miếng tiêu đen. I love cracked pepper, so I usually put a lot. Mình bỏ miếng tiêu đen, mình thích ăn tiêu thì mình bỏ nhiều nha các bạn. So that's it, and then I'm gonna stir fry it with the fungus, and then we're gonna start stir fry this, and then we come back in, and then we'll do the crepe. Hey guys, so we're gonna stir fry the ground pork and fungus. Bây giờ mình sẽ xào cái thịt xay nè các bạn, với lại nấm mèo lên. So in here I'm gonna add some oil, cooking oil in here. Then I'm gonna add like shallot. Ở trong đây mình có bỏ miếng dầu các bạn. Mình bỏ hành lên trước nè. Then some garlic. Giờ bỏ tỏi luôn. A little bit more oil. Look like I put just a tiny bit. So now let's wait until this one is a little bit golden. Ở đây mình sẽ đợi cho nó vàng lên tí cho nó thơm đó các bạn. Smells really good. Then I'm gonna add fungus. Bây giờ mình bỏ luôn cái nấm mèo đó các bạn. Hey guys, so now we have I'm done with the meat and I'm ready to fry the crepe. Bây giờ mình làm thịt xong rồi các bạn. Bây giờ mình trộn bột lên cho đều nè. So you guys have to mix it up, the flour, before you fry it. Bây giờ mình đổ bánh các bạn. Hôm nay mình dùng I'm using the non-stick. Mình dùng chảo không dính mình đổ nha. I'm using non-stick to fry the crepe. So I'm gonna just do this. Just really thin. When you take it out, you're gonna turn it upside down. Bây giờ đợi cho nó khô tí các bạn, rồi xong rồi mình lấy ra. Lấy ra thì mình úp nó xuống, mình cuốn cái bề ở dưới vô trong, còn ở trên thì nó bóng thì đẹp rồi để trên. Này giống như đổ bánh xèo á các bạn, rất là mỏng hơn bánh xèo nữa. So the same thing, I'm gonna continue with the same process and do the rest of them, and then I'll come back and show you guys afterward. Bây giờ mình sẽ cuốn hết, mình chiên là mình cuốn hết cái chỗ này nha các bạn. Rồi xong rồi mình sẽ
trình bày ra dĩa rồi làm nước mắm rồi chỉ cho các bạn. So hi guys, so my crepe are done and it looks like this. Bây giờ các bạn cái bánh tráng ướt cuộn hoặc là bánh cuốn mình đã cuốn xong hết rồi nè. Bây giờ nó nhìn giống như đây. So now I'm gonna cut out the Vietnamese ham. Then I'm gonna do the fish sauce afterward. So for the Vietnamese ham, I'm gonna just take this plastic out, cut it in half, and then just slide like this. Bây giờ cái chả lụa nè các bạn, thì mình cắt ra miếng giống gì đây. Okay, so now I'm gonna make a fish sauce to eat with the roll. Bây giờ mình sẽ làm nước mắm, mình sẽ sẵn đây chia sẻ với các bạn mình làm nước mắm như thế nào. And I gonna show you how to. Seven tablespoons of sugar. 3, 4, 5, 6, 7. We use one can of this one is 12 ounce of cocoa soda. Bây giờ một cái chanh, có thể 1,5 trái các bạn. Mình bỏ 7 muỗng đường vô đây, 7 muỗng canh đường. Giờ mình bỏ thêm 1 lon soda nữa, nước dừa bằng soda. Then you're gonna add about 6 tablespoons of fish sauce. Bây giờ mình phải bỏ vào khoảng chừng 5 tới 6 muỗng canh nước mắm nữa các bạn. And now you can taste it. For this kind of roll, you need the fish sauce a little sweeter. Bây giờ các bạn đổ nước mắm vô mà các bạn thấy nó chuẩn bị màu vàng sơ như nè, là các bạn nếm thử cái này, cái nước mắm này mình phải làm đặc lạc ngọt để ăn với bánh cuốn mới ngon. So now I'm gonna taste it and I'll tell you guys how it tastes. It looks so yummy. Các bạn, bây giờ mình sẽ ăn thử rồi sẽ chia sẻ với các bạn cái món này. Thì ai cũng biết hết, ở Việt Nam thì người ta hấp á các bạn, hấp trên miếng vải mùng á, cho nên nó nhìn ngồi tại chỗ ăn nó rất là ngon. So ở bên này nó không có cái vải mùng đó thì mình dùng cái chảo không dính mình chiên cũng được các bạn, cũng vẫn ngon như thường. So before you eat, so I'm gonna put some fish sauce on top. Oh, so in here I have the roll
And then I put some Vietnamese ham around here and bean sprout that I put in the microwave for about 2 minutes. And then at the top I put some Thai basil and some sprinkle some fried onion. Các bạn ở trên đó thì mình trên bánh cuốn mình bỏ thêm chả nè, vòng vòng ở đây nè. Còn ở bên này mình bỏ thêm lá quế á các bạn, rồi với lại hành phi. Còn cái giá này giá mình bỏ vô microwave mình giống như mình giá trụng vậy đó. So sprinkle some fish sauce on top. So yummy. I love this dishes. Really good. I eat it like so many times. Let's try it. Love the fish sauce. Really good. The meat inside is really tasteful. The fish sauce make it more flavor. I'm gonna try with the bean sprout and the Vietnamese ham and the fried onion on top as well. Wow, so many flavor. So right here. Really good. This is really delicious for breakfast, lunch, or you can eat it like a snack, afternoon snack. Cái này món này mình ăn sáng, ăn trưa, hoặc là xế chiều á các bạn, trước khi ăn cơm á, rất là ngon. Nước mắm thì ngọt lạc. Ở Việt Nam á mình ăn xong rồi mình hay uống cái nước mắm này đó, rất là ngon. One more bite. Yummy. It's a little bit of basil. So guys, I hope you enjoyed my dish today, and if you do, please subscribe to my channel and give the video a thumbs up. And thank you so much for watching. I will see you on my next video. Bye guys.